雪落下的声音，闭着眼睛幻想它不会停，你离远方靠近，却不是太过近，只是贪恋窗外好风景。我慢慢地品雪落下的声音，仿佛是你贴着我脚，牵着我这眼睛，漫天的雪无情，谁来陪这一生好光景？女士们、先生们，欢迎您乘坐本次列车。列车运行前方到站是北京南站。Ladies and gentlemen, welcome to take this train. The next stop is 北京南 Railway Station. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mình mời các bạn đến thăm thủ đô Bắc Kinh nhé. Đây là một thành phố trải qua bao thăng trầm của lịch sử dân tộc Trung Hoa, nơi ghi dấu với những sự kiện lịch sử quan trọng và những vẻ đẹp văn hóa cũng như truyền thống từ thời phong kiến. Nét đẹp còn được pha trộn thêm sự hiện đại và nhộn nhịp, càng tạo thêm điểm nhấn cho thành phố này. Bắc Kinh cùng với Tây An, Lạc Dương và Nam Kinh là tứ đại kinh đô của lịch sử phong kiến Trung Hoa. Hãy cùng mình tham quan, tìm hiểu Bắc Kinh để thấy được sự hoành tráng của các công trình kiến trúc mà người Trung Quốc hiện đại được kế thừa từ quá khứ, và diện mạo của một thủ đô đóng vai trò quan trọng đối với nền kinh tế của Trung Quốc này nhé. Thành phố Bắc Kinh nằm ở phía bắc Trung Quốc, tiếp giáp với thành phố Thiên Tân ở phía đông và phía bắc và tỉnh Hồ Bắc ở phần còn lại. Bắc Kinh nằm ở góc Tây Bắc của đồng bằng Hoa Bắc, có địa hình cao ở phía Tây Bắc và thấp ở phía Đông Nam. Địa hình có đặc điểm nhiều núi, ít đồng bằng. Phía Bắc là vùng núi trung bình thấp, phía Đông Nam là vùng đồng bằng dốc thoải. Miền núi chiếm khoảng 61% và đồng bằng chiếm khoảng 39%. Bắc Kinh là thủ đô hiện tại của Trung Hoa. Dù là kinh đô được xây dựng sau cùng trong lịch sử phong kiến Trung Quốc, nhưng vùng đất này vốn đã có nền tảng lịch sử lâu đời trong hơn 3.000 năm. Ở các triều đại khác nhau, nó có nhiều cái tên gọi khác nhau, với tổng cộng có hơn 20 biệt hiệu. Tiền thân trong thời Chiến Quốc được gọi là Yên Kinh, là phong hiệu của nước Yên. Vào thời Hậu Tấn, Bắc Kinh phải nhường lại cho nhà Liêu của người Khiết Đan. Sau khi nhà Liêu sụp đổ, thì nhà Kim của người Nữ Chân tiếp tục cai trị khu vực này. Sau đó quân Mông Cổ của Thành Cát Tư Hãn đã kéo đến bao vây và chiếm thành. Ở đây Hốt Tất Liệt đã lập ra nhà Nguyên và bắt đầu sự thịnh vượng của Bắc Kinh.
Bắc Kinh bắt đầu phát triển mạnh mẽ nhất trong thời nhà Minh. Năm Hồng Vũ đầu tiên của nhà Minh 1368, sau khi Chu Nguyên Chương tiêu diệt nhà Nguyên để lập thành tích Bình Định phương Bắc, kinh đô của nhà Nguyên được đổi tên thành Bắc Bình khi Chu Đệ là con trai thứ của Chu Nguyên Chương giành chiến thắng trong cuộc chiến vương quyền. Khi đó kinh đô là Ứng Thiên Phủ. Do lo sợ tàn dư của thế lực cũ còn sót lại, ông dời kinh đô về Bắc Bình, lấy hiệu là Thuận Thiên Phủ và bắt đầu việc xây dựng Tự Cấm Thành, chọn Bắc Bình là kinh đô, đổi tên thành Bắc Kinh. Trong khi đó kinh đô cũ là Phủ Ứng Thiên được đổi tên thành Nam Kinh. Đến thời nhà Thanh, Bắc Kinh vẫn tiếp tục phát triển, nhưng đến cuối thời nhà Thanh thì bắt đầu suy tàn và rơi vào cuộc chiến với các nước liên minh đế quốc và phát xít. Bắc Kinh là một thành phố trung ương quốc gia và là một siêu đô thị đông dân thứ hai sau Thượng Hải. Nó cũng là trung tâm chính trị, trung tâm văn hóa, trung tâm giao lưu quốc tế. Đây là một trong những thành phố lịch sử, văn hóa và thủ đô cổ xưa nổi tiếng của Trung Quốc với thế giới. Tính đến tháng 10 năm 2023, Bắc Kinh có 16 quận thuộc thẩm quyền của mình, với dân số thường trú là hơn 22 triệu người. Thành phố này là nơi quan trọng tổ chức những hội nghị quốc tế, tiếp đón những nguyên thủ quốc gia và lãnh đạo các quốc gia khác đến thăm và giao lưu. Cố Cung hay còn gọi là Tự Cấm Thành là cung điện hoàng gia của triều đại nhà Minh và nhà Thanh của Trung Quốc, được xây dựng theo kết cấu 3 vòng thành, tọa lạc tại trung tâm thành phố Bắc Kinh. Tự Cấm Thành là công trình kiến trúc cổ đại lớn nhất còn tồn tại nguyên vẹn đến ngày nay của Trung Quốc, được xây dựng vào năm Vĩnh Lạc thứ tư nhà Minh. Đến nay, Tự Cấm Thành đã có hơn 600 năm lịch sử. Cố Cung là một trong những địa điểm thu hút khách du lịch lớn nhất ở Bắc Kinh. Toàn bộ kiến trúc của Tự Cấm Thành xây dựng theo hình chữ nhật với tường thành cao bao quanh, bên ngoài với hào sâu là con sông Hộ Thành, ở mỗi góc đều có tháp canh, 4 mặt đều có cổng thành. Cổng chính ở phía nam gọi là Ngọ Môn, cổng phía bắc gọi là Thần Vũ Môn, phía đông là Đông Hoa Môn và phía tây là Tây Hoa Môn. Toàn bộ các công trình lớn được xây dựng trên một trục trung tâm. Từ cổng chính Ngọ Môn đi vào là Thái Hòa Môn. Trước Thái Hòa Môn có con sông nhỏ tên là sông Kim Thủy,
Có 4 cây cầu nhỏ và một lối đi lớn ở chính giữa bắc qua sông, tên là cầu Kim Thủy. Sau Thái Hòa Môn lần lượt là Thái Hòa Điện, Trung Hòa Điện, Bảo Hòa Điện, Càn Thanh Môn, Càn Thanh Cung, Điện Giao Đài, Hôn Ninh Cung và cuối cùng là Khâm An Điện, rồi mới đến cổng Thần Vũ Môn. Hai bên đông và tây là tổ hợp các cung được phân chia theo từng mục đích rõ ràng. Nửa trên phía đông cung là Văn Hoa Điện, Ngự Thiện Phòng, Ngự Dược Phòng, Thái Y Viện, Nam Tam Sở vân vân. Nửa sau đông cung là Phụng Tiên Điện, Trai Cung, Cảnh Nhân Cung, Thừa Càn Cung, Trung Túy Cung, Cảnh Dương Cung, Vĩnh Hòa Cung, Diên Hy Cung, Hoàng Cực Điện, Ninh Thọ Cung, Lạc Thọ Đường vân vân. Nằm đối diện đông cung là Tây Cung. Nửa trên phía Tây Cung là Vô Ảnh Điện, Nội Vụ Phủ, Từ Ninh Hoa Viên. Nửa sau phía Tây Cung là Từ Ninh Cung, Thọ Khang Cung, Dưỡng Tâm Điện, Vĩnh Thọ Cung, Dực Khôn Cung, Trữ Tú Cung, Khải Tường Cung, Trường Xuân Cung, Hàm Phúc Cung, vân vân. Một số cái tên có lẽ quá quen thuộc với khán thính giả màn ảnh nhỏ bởi nó liên tục xuất hiện và được nhắc đi nhắc lại nhiều lần trong những bộ phim cung đấu cổ trang của Trung Quốc. Và cũng chính sự ảnh hưởng từ những bộ phim cổ trang đó cũng là một trong số lý do để bạn mong muốn đến tham quan Tử Cấm Thành một lần. Hiện tại có khoảng 50% khu vực các cung mở cửa đón du khách đến tham quan, phần còn lại vì một lý do nào đó luôn trong tình trạng khóa kín. Ngoài ra, phía bên ngoài Tử Cấm Thành còn có Thiên An Môn và công viên Thiên Đàng cũng sôi nổi với nhiều hoạt động du lịch. Quảng trường Thiên An Môn là một quảng trường cung điện bên ngoài lối vào chính của Tử Cấm Thành. Cổng thành Thiên An Môn có 5 tòa tháp, tổng chiều cao là hơn 33 mét. Quảng trường Thiên An Môn được xem là trung tâm của Bắc Kinh, là trung tâm hoạt động chính trị của Trung Quốc. Nơi đây thường xuyên tổ chức các lễ kỷ niệm lớn, hội họp hoành tráng và đón tiếp các vị khách nước ngoài.
Công viên Thiên Đàng nằm đối diện phía đông nam của Thiên An Môn. Đây là khu vực mang giá trị và ý nghĩa về mặt tâm linh ở Bắc Kinh, từ các khía cạnh như lựa chọn vị trí, quy hoạch và thiết kế kiến trúc. Nó dựa trên âm dương ngũ hành và các lý thuyết khác trong phong thủy. Về thiết kế và xây dựng kiến trúc, nó kết hợp giữa công nghệ kiến trúc và nghệ thuật của triều đại nhà Minh và nhà Thanh. Đây là địa điểm của hoàng gia dùng để tổ chức các buổi lễ lớn, nghi thức cảm tạ trời đất, cầu nguyện cho mưa thuận gió hòa và mùa màng bội thu, đời sống nhân dân được an lành. Trung tâm công viên là tòa tháp Thiên Đàng, được xây dựng theo hình tròn với mái hiên hình chớp nón, bên ngoài được thu gọn và nâng dần lên thành từng lớp. Về nguyên lý thị giác, điều này không chỉ tạo cảm giác chuyển động mạnh mẽ hướng lên trên mà còn khiến người ta cảm thấy trang nghiêm và vững vàng. Màu sắc hoa văn trang trí mang đặc trưng của mỹ thuật nhà Minh và nhà Thanh, với độ tương phản màu sắc mạnh mẽ giữa các gam màu nóng và lạnh, nhưng không làm mất đi sự phối hợp hài hòa. Sự tương phản ấy mang tính chất phụ trợ và làm nổi bật lẫn nhau. Công viên Thiên Đàng là một kiệt tác của kiến trúc và nghề thủ công cổ xưa, có giá trị nghệ thuật cao, từ tổng thể cho đến các bộ phận riêng biệt, là di tích chứa đựng lịch sử cũng như quan niệm gửi gắm lời nguyện cầu, những điều mong muốn của con người sống giữa trời đất. Thiên Đàng mang một tư tưởng triết học cổ xưa được cụ thể hóa, có giá trị lịch sử cao, giá trị khoa học, giá trị nghệ thuật độc đáo cả về mặt kiến trúc lẫn mỹ thuật, cũng như ý nghĩa sâu sắc về văn hóa tâm linh. Du khách đến Bắc Kinh muốn ngắm trọn toàn bộ Tử Cấm Thành từ trên cao, có thể đến công viên Cảnh Sơn, là một ngọn đồi nhỏ nằm ở phía sau cổng Thần Vũ Môn. Từ đây du khách có thể có được một tầm nhìn bao quát Tử Cấm Thành và các khu vực lân cận. Ở vị trí này, du khách có thể ngắm nhìn mặt trời mọc và mặt trời lặn ở Tử Cấm Thành, nhưng cũng tùy thuộc vào thời tiết của các mùa trong năm. Sau bao nhiêu tranh đấu của các vương triều và cả những sóng gió chốn hậu cung, thế sự dù thay đổi thì Tử Cấm Thành vẫn vậy. Tất cả cũng chỉ như một giấc mộng. Ở Trung Quốc, bạn có thể ngắm tuyết rơi ở rất nhiều địa điểm đẹp khác nhau, nhưng ngắm tuyết rơi ở Tử Cấm Thành lại là một cảm giác cực kỳ khác biệt. Khung cảnh vừa bao la, vừa rộng lớn, vừa hoành tráng với hoàng cung mỹ lệ, nhưng cũng có một chút gì đó cảm giác của sự thèm muốn tự do và nỗi niềm cô đơn khó tả. Ngắm những nụ hoa đào và hoa mai vừa chớm nở còn nép mình trong tuyết lạnh trên nền bức tường được sơn đỏ và mái ngói vàng, khiến cho người ta cũng không khỏi bồi hồi mà cảm thán: năm nào hoa cũng như năm xưa, chỉ có người nay đã khác rồi.
nằm ở ngoại ô phía tây của Bắc Kinh, cách thành phố khoảng 15 km, có một nơi gọi là Di Hòa Viên với diện tích hơn 3.000 km². Tiền thân nơi này gọi là Thanh Y Viên do vua Càn Long xây dựng để tặng cho mẹ của ông. Do ảnh hưởng của chiến tranh nên nơi này đã bị hủy hoại nhiều lần. Sau đó Từ Hy Thái Hậu đã cho tu sửa và đặt lại tên là Di Hòa Viên. Di Hòa Viên có lịch sử hơn 800 năm. Hai mỹ cảnh đặc biệt nổi bật ở Di Hòa Viên là Vạn Thọ Sơn và Hồ Cung Minh. Khu tham quan có hoa viên rộng hơn 300 mẫu Anh, trong đó diện tích hồ nước chiếm hơn 200 mẫu. Vườn tược chia làm 3 khu vực. Khu hành chính chủ yếu là Nhân Thọ Điện. Nơi này Từ Hy Thái Hậu dùng để tiếp các quan đại thần và giải quyết quốc sự. Khu nghỉ ngơi gồm các cung điện nhỏ, đình đài và vườn hoa. Và cuối cùng là khu phong cảnh bao gồm các tiểu cảnh được thiết kế và mô phỏng lại những cảnh đẹp trên khắp đất nước như phong cảnh Tây Hồ, tháp Lôi Phong ở Hàng Châu, khu phố Tô Châu, cảnh đẹp sông nước Giang Nam, các khu vườn sinh thái của Vô Tích. Những khu tham quan nổi bật của Di Hòa Viên mở cửa đón du khách bao gồm phố Tô Châu, núi Vạn Thọ, Hồ Cung Minh, Trí Huệ Hải, Phật Hương Cát, Bảo Văn Đình, Vu Lan Đường và Thập Thất Khổng Kiều. Hồ Cung Minh là khu vực chiếm diện tích mặt nước lớn nhất ở Di Hòa Viên, cũng là một trong những cảnh quan chủ đạo góp phần vào vẻ đẹp của nơi này. Mùa xuân, mùa hè, mùa thu, du khách đến đây luôn lựa chọn ngồi thuyền để có thể nhìn ngắm được trọn vẹn vẻ đẹp của Hồ Cung Minh, bởi hồ được thiết kế và xây dựng dựa theo kỹ thuật và phong cách của Tây Hồ ở Hàng Châu. Hồ cũng được xây thêm các con đê ngăn mặt nước ra làm 3 khu vực riêng biệt. Mỗi một khu vực có một ốc đảo nhỏ ở khu vực trung tâm, lần lượt là Bồng Lai Châu, Phương Trượng Châu và Doanh Châu. Ngồi thuyền ngắm cảnh Hồ Cung Minh cũng là một thú vui được nhiều du khách lựa chọn. Từ trên thuyền, phía xa xa ta có thể nhìn thấy Vạn Thọ Sơn. Ngọn tháp trên sườn đồi của Vạn Thọ Sơn tên là Phật Hương Cát, được xây dựng trên một bệ hình vuông cao 21 m. Tòa tháp có 8 mặt, 3 tầng và 4 mái hiên đôi với tổng chiều cao là 41 m. Trong tháp có thờ tượng Phật A Di Đà, là nơi để hoàng gia đến đây thắp hương và cầu nguyện. Ngoài ra du khách cũng có thể ngắm Thập Thất Khổng Kiều, là một cây cầu đá phía đông Hồ Cung Minh, bắc qua đảo Nam Hồ. Cây cầu đá này có dáng hình cong với chiều rộng 8 m và chiều dài 150 m. Bên dưới cầu có 17 vòm hình vòng cung. Cũng vì lẽ đó mà cây cầu được đặt tên là Thập Thất Khổng Kiều. Trên cầu có 544 con sư tử đá với kích thước và hình dạng khác nhau, được chạm khắc lên trên lan can của hai bên cầu. Khi mùa đông đến, mặt nước Hồ Cung Minh đóng băng, thì nơi đây lại trở thành một sân khấu trượt băng công cộng. Vô số du khách đến đây vào mùa đông để tham gia các trò chơi, các hoạt động trên băng và nhiều môn giải trí khác mặc cho thời tiết lạnh giá.
Bắc Kinh là nơi nổi tiếng với tổ hợp các khu vườn Thượng Uyển và công viên Hoàng gia. Ngoài Di Hòa Viên ra còn có Viên Minh Viên, công viên Bắc Hải, Thạch Sát Hải. Viên Minh Viên ngày nay chỉ còn là một tàn tích minh chứng cho một thời kỳ huy hoàng. Nó được xây dựng vào thời vua Khang Hy và được cải tạo cũng như mở rộng thêm nhiều cảnh quan vào thời vua Ung Chính. Đây cũng là nơi mà vua Ung Chính đưa các phi tần của ông đến nghỉ ngơi và tránh cái nóng vào những tháng mùa hè. Trong Viên Minh Viên có vườn Tư Minh với 40 cảnh quan, vườn Kỳ Xuân với 30 cảnh quan và vườn Trường Xuân với 20 cảnh quan, tạo thành một tổ hợp thắng cảnh, được mệnh danh là khu vườn của vạn khu vườn. Sau này Liên minh bát quyền xâm chiếm Bắc Kinh, các tòa nhà cũng như cây cổ thụ có giá trị trong Viên Minh Viên đã bị phá hủy hoàn toàn. Sau khi nhà Thanh sụp đổ, di tích này đã bị quan lại, lãnh chúa và những kẻ trục lợi cướp bóc chiếm làm tài sản riêng trong một thời gian dài. Sau khi thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, chính phủ Trung Quốc bắt đầu bảo vệ và cải tạo lại nó, nhưng chỉ là một phần nhỏ. Nếu như không bị phá hủy và còn tồn tại đến ngày nay, thì chắc chắn Viên Minh Viên là một trong những kỳ quan nhân tạo được đề cử ở Bắc Kinh. Ngoài ra còn có Thạch Sát Hải, công viên Bắc Hải, được cho là được xây dựng trên một vị trí đắc địa. Người Bắc Kinh cho rằng nơi này là vị trí của Thủy Long Mạch, một con rồng nước tượng trưng cho sự uyển chuyển, tài vận và hanh thông, phối hợp cùng với Thổ Long Mạch ở Tử Cấm Thành, tượng trưng cho nền tảng vững chắc và trường tồn. Người xưa rất quan tâm vấn đề phong thủy trong việc lựa chọn vị trí xây dựng các công trình, bao gồm cung điện, chùa tháp, nhà ở và cả nơi chôn cất, bởi vì họ tin rằng việc lựa chọn một vị trí phong thủy lý tưởng sẽ có sức ảnh hưởng đến vận mệnh và hậu vận của thế hệ sau này. Cung Vương Phủ nằm ở số 17 phố Tây Thiên Hải, quận Tây Thành của Bắc Kinh, một điểm thu hút khách du lịch cấp 5A quốc gia. Đây là một biệt phủ được xây dựng theo lối kiến trúc nhà vườn lớn nhất thời kỳ nhà Thanh, có diện tích hơn 60.000 m². Ở bên trong có hơn 30 tổ hợp công trình khác nhau. Các công trình trong phủ được chia làm 3 con đường, Đông, Trung, Tây. Mỗi một con đường gồm một sân hình tứ giác với nhiều lối đi qua trục trung tâm. Cung Vương Phủ từng là nơi ở của Hòa Thân, nổi tiếng là một vị tham quan. Hòa Thân đã tận dụng sơ hở trong phong thủy để xây dựng nơi này. Vì vị trí khá đặc biệt của nó, truyền thuyết kể rằng ở Bắc Kinh có 2 long mạch tượng trưng cho 2 con rồng. Một con là rồng đất, ám chỉ trục trung tâm của Bắc Kinh. Tuy nhiên những công trình kiến trúc bên trong trục trung tâm này nhìn chung chỉ có hoàng đế mới được phép sử dụng. Long mạch còn lại là một con rồng nước, ám chỉ khu vực Thạch Sát Hải, Hậu Hải và Bắc Hải, nằm trên một trục đường kết nối. So với mạch rồng đất thì việc xây dựng các công trình nằm trên mạch rồng nước ít bị giám sát hơn. Điều này khiến cho Hòa Thân tận dụng sơ hở để xây dựng Cung Vương Phủ nằm bên trong khu vực này. Cung Vương Phủ không chỉ nằm trên huyết mạch của Thủy Long ở Bắc Kinh, mà còn nằm ngay trong hang bụng rồng của con rồng nước này. Trong phong thủy, người ta tin rằng nước tượng trưng cho của cải và vật chất, và bụng rồng nước chính là nơi tập trung của cải. Chính vì vậy, vị trí độc đáo này đã khiến cho Cung Vương Phủ của Hòa Thân trở thành nơi giàu có bậc nhất Bắc Kinh trong thời kỳ nhà Thanh.
Sau này nó bị tịch thu và giao lại cho các quý tộc và các vương gia khác của hoàng gia nhà Thanh. Cung Vương Phủ có sự kết hợp giữa kiến trúc phương Tây và phong cách sân vườn cổ điển Trung Quốc, một dinh thự tráng lệ với các phòng và sân vườn rải rác với các chức năng khác nhau, phục vụ cho nhu cầu ăn ở, thư giãn, giải trí xa hoa của hòa thân. Đây là một trong những cung điện hoàng gia điển hình được bảo tồn tốt nhất ở Bắc Kinh. Đến đây du khách cũng không khỏi ngưỡng mộ, bởi không chỉ người hiện đại mới biết cách hưởng thụ và sử dụng vật chất để phục vụ cho những thú vui riêng và cuộc sống xa hoa, lắm tiền nhiều của. Tọa lạc dưới chân núi Tấn Thành, thị trấn Nhạn Xí, quận Môn Đầu Câu, phía tây Bắc Kinh. Bạch Bộc Tự là một ngôi chùa cổ thời nhà Liêu. Chùa quay mặt về hướng Nam. Phía trước chùa có tháp cổng lối vào chính. Trong chùa có 3 gian chính điện và 3 gian phụ ở hai bên. Xung quanh được bao bọc bởi núi Tấn Thành. Chùa được xây dựng từ thời nhà Liêu và được hoàn thiện qua các thời kỳ nhà Kim, nhà Nguyên, nhà Minh, nhà Thanh và Trung Hoa Dân Quốc. Hệ thống chùa có các khu tham quan chính bao gồm Văn Lôi Điện, Bồ Tát Bốn Mặt, Tháp Dược Sư. Nổi bật là Văn Lôi Đình với kiến trúc tinh xảo. Trên mái ngói là tượng Phật đản sanh, một tay chỉ lên trời, một tay chỉ xuống đất. Với hai bên là 2 con rồng uốn lượn sống động. Bên dưới 2 con rồng là 2 con chim phượng hoàng. Bên trong tháp có một chiếc chuông đồng cổ. Ngoài ra còn có tháp Bồ Tát Bốn Mặt gồm Tứ Phương Bồ Tát là Văn Thù Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, Phổ Hiền Bồ Tát, Địa Tạng Vương Bồ Tát, tượng cao lớn và phong thái trang nghiêm cùng với biểu cảm từ bi. Đây có thể là một ngôi chùa để lại ấn tượng đối với rất nhiều du khách trong lần gặp gỡ đầu tiên, bởi vì sự táo bạo trong kiến trúc điêu khắc lẫn màu sắc trang trí tương phản và hình thái, tư thế cũng như biểu cảm từ bi, giận dữ thể hiện rõ ràng trên diện mạo của các bức tượng, làm cho du khách có nhiều cảm giác khác nhau khi nhìn thấy từ xa, mà lúc đến gần cảm giác ấy lại càng rõ ràng hơn. Năm 2003, nó được liệt kê vào danh sách đơn vị bảo tồn và đơn vị bảo vệ di tích văn hóa ở Bắc Kinh.
Vừa rồi là một số địa điểm tham quan nổi bật tại Bắc Kinh. Mong rằng góp một phần nhỏ thông tin hữu ích đến quý bạn gần xa. Còn rất nhiều địa danh du lịch thú vị khác đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo nhé.